115 con người bỗng nhiên bốc hơi khỏi trái đất, không để lại một giọt máu, không một xác chết, cũng không có bất kỳ dấu vết nào của một trận chiến. Toàn bộ một thuộc địa của Anh biến mất vĩnh viễn như chưa từng tồn tại. Thứ duy nhất họ để lại là một mật mã gồm 8 chữ cái được khắc vội trên thân cây Croatoan. Chuyện gì đã thực sự xảy ra tại đảo Roanoke vào năm 1590? Họ đã bị thảm sát, bị nguyền rủa hay đã vô tình bước sang một chiều không gian khác? Đừng rời mắt khỏi màn hình vì ngay sau đây NP sẽ cùng bạn lật mở vụ mất tích rùng rợn và bí ẩn nhất trong lịch sử nhân loại. Để hiểu được nguồn cơn của thảm kịch kinh hoàng này, chúng ta phải quay ngược lại thời gian về trước đó 2 năm, vào năm 1585. Hãy nhớ kỹ mốc thời gian này vì đây chính là nơi một lời nguyền đẫm máu bắt đầu. Nhóm người Anh đầu tiên đặt chân lên đảo không phải dân di cư hiền lành mà là một đội quân viễn chinh hung hãn. Ban đầu, thổ dân đón chào họ bằng sự thuần khiết, chia sẻ từng ngụm nước, củ khoai. Nhưng sự tham lam và đa nghi của thực dân đã sớm châm ngòi cho quỷ dữ. Chỉ vì một chiếc cốc bằng bạc bị thất lạc, người Anh nổi điên. Họ đổ tội cho thổ dân ăn cắp. Và họ đã làm gì? Họ phóng hỏa thiêu rụi cả ngôi làng, tàn sát những người vô tội và bắn chết vị tù trưởng bản địa. Mối thù hận khắc cốt ghi tâm đã được phong ấn bằng máu. Kể từ giây phút đó, đội quân này sau đó phải tháo chạy về nước vì cạn lương thực, bỏ lại một hòn đảo ngập tràn oán khí và những linh hồn không thể siêu thoát. 2 năm sau, năm 1587, một đoàn người mới gồm 115 cư dân do John White dẫn đầu lại tiếp tục cập bến Roanoke. Họ vô tội, họ mang theo cả phụ nữ và trẻ em với khát vọng lập nghiệp hòa bình. Tại đây, con gái của John White hạ sinh một bé gái đặt tên là Virginia Dare, đứa trẻ da trắng đầu tiên sinh ra trên đất Mỹ, biểu tượng cho một tương lai tươi sáng. Nhưng họ không hề biết họ đang phải trả nợ máu cho tội ác của những kẻ đi trước. Thổ dân bản địa liên tục tổ chức các cuộc săn người đẫm máu để trả thù. Đỉnh điểm, một người đàn ông trong đoàn bị bắn nát người bằng hàng chục mũi tên khi đang đi mò cua. Lương thực cạn kiệt, cái chết cận kề. Trong cơn tuyệt vọng, John White buộc phải lên tàu quay về Anh xin viện trợ, bỏ lại con gái và đứa cháu ngoại chưa đầy tháng. Trước khi căng buồm, giữa lúc hoàng hôn buông xuống, một giao ước sinh tử được lập ra. Nếu phải di tản khẩn cấp do bị tấn công, người dân bắt buộc phải khắc tên nơi mình đến lên thân cây, kèm theo một dấu hình thập tự giá. John White quay đầu ra khơi, ông không ngờ đó là cái ngoảnh mặt định mệnh chia cách họ mãi mãi. Trở về Anh, số phận như muốn trêu đùa người đàn ông tội nghiệp. Cuộc hải chiến tàn khốc giữa Anh và Tây Ban Nha bùng nổ. Nữ hoàng ra lệnh tịch thu toàn bộ tàu thuyền. John White hoàn toàn bất lực. Suốt 3 năm trời mắc kẹt, đêm nào ông cũng bị giày vò bởi những cơn ác mộng kinh hoàng về số phận của con gái và cháu ngoại nơi đảo hoang. Họ còn sống hay đã trở thành mồi cho dã thú? Phải đến năm 1590, John White mới có thể quay lại Roanoke. Khi con tàu cập bến vào một buổi chiều tà ngập sương mù dày đặc, một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng tất cả mọi người. Hòn đảo im lìm một cách rùng rợn, không một tiếng cười nói, không một làn khói bếp. Bước vào bên trong, cảnh tượng hiện ra khiến đội cứu hộ hoàn toàn chết lặng. Toàn bộ các ngôi nhà gỗ đã bị dỡ bỏ một cách trật tự sạch sẽ, từ mái nhà cho đến các cột trụ. Xung quanh khu đất được bao bọc bởi một hàng rào kiên cố như một pháo đài phòng thủ. Những hòm đồ cá nhân của chính John White chôn dưới đất bị đào lên, sách vở, bản đồ bị vứt ngổn ngang hư hại do mưa gió. Nhưng điều kỳ lạ nhất, điều khiến họ nổi da gà chính là không có bất kỳ dấu vết nào của một cuộc tháo chạy hoảng loạn. Không một vết máu, không vũ khí gãy nát và tuyệt nhiên không có một xác chết nào. 115 con người như thể đã dắt tay nhau bước thẳng vào không trung. John White điên cuồng chạy quanh khu pháo đài hoang phế. Và kia, ngay trên lối vào, chữ Croatoan được khắc rất rõ ràng nắn nót trên một thân cây cổ thụ. Ở một góc khác, 3 chữ cái CRO được khắc trên cọc rào. Ông lập tức quỳ sụp xuống, căng mắt tìm kiếm dấu thập tự giá theo giao ước cũ. Nhưng không, tuyệt đối không có một hình chữ thập nào. Một nghịch lý điên rồ xuất hiện ở đây. Nếu họ di cư an toàn, tại sao phải rửa sạch nhà cửa và chôn giấu đồ đạc? Còn nếu họ bị tàn sát, tại sao lại không có lấy một giọt máu? Và tại sao kẻ thù lại không để lại một mật hiệu nguy hiểm? Câu hỏi này đã treo lơ lửng suốt hơn 4 thế kỷ qua, thách thức mọi bộ óc thiên tài nhất. Lối suy nghĩ thông thường và dễ chấp nhận nhất mà người ta hướng tới, đó là cuộc di cư sinh tồn.
Vì quá đói khát và kiệt quệ, dân làng đã dắt díu nhau đến đảo Groton để hòa nhập với bộ tộc thổ dân thân thiện của người bạn cũ. Chữ khắc trên thân cây chính là lời nhắn vội mà họ gửi lại. Nghe rất hợp lý đúng không? Nhưng hãy khoan, nếu họ thực sự sống ở đó, tại sao các cuộc tìm kiếm quy mô lớn sau này tại hòn đảo lại hoàn toàn thất bại? Không một ai tìm thấy bất kỳ mảnh quần áo, vật dụng kim loại hay một mẩu xương nào của người da trắng. 115 con người hoàn toàn bốc hơi khỏi thế giới này mà không để lại một dấu vết nhỏ nhất, giống như họ chưa từng đặt chân đến đảo Groton. Không thể di cư yên bình, vậy chỉ có thể là họ đã bị tàn sát. Bóng tối của một cuộc thanh trừng câm lặng bắt đầu bao trùm. Nhiều người tin rằng họ đã bị một bộ tộc thù địch khác hoặc chính quân đội Tây Ban Nha sát hại bí mật để nhổ cỏ tận gốc thuộc địa của nước Anh. Nhưng một lần nữa, lý trí lại tạt một gáo nước lạnh vào chúng ta. Hãy suy nghĩ, nếu là một cuộc thảm sát hàng loạt, tại sao kẻ thù lại phải tốn công dọn sạch toàn bộ 115 xác chết của cả người già lẫn trẻ nhỏ? Tại sao chúng lại tỉ mẩn tháo dỡ từng ngôi nhà một cách trật tự thay vì phóng hỏa đốt trụi để hả giận như cách người Anh đã làm năm 1585? Điều này hoàn toàn phi logic với tâm lý chiến thời bấy giờ. Mọi câu trả lời tưởng chừng như đã rơi vào ngõ cụt cho đến năm 1937. Một chương mới đầy đau thương bất ngờ hé lộ. Một người đàn ông tìm thấy một phiến đá kỳ lạ bị rêu phong che phủ trong rừng sâu. Trên đá khắc những lời trăn trối đẫm máu của Elia Nader, con gái của John White. Nội dung nói rằng sau khi cha rời đi, họ đã di cư vào sâu trong đất liền và bị thổ dân tàn sát gần hết, chỉ còn vài người sống sót, trong đó có cô và đứa con gái Virginia D. Sau đó hơn 40 phiến đá khác liên tiếp được tìm thấy ở khắp nơi, vẽ lên một cuộc chạy trốn thảm khốc. Dù nhiều chuyên gia khẳng định đây chỉ là một trò lừa bịp thế kỷ nhằm kiếm tiền, nhưng nó vẫn khiến người ta rợn tóc gáy về một cái kết đầy bi thảm ẩn giấu trong rừng sâu. Nhưng nếu tất cả những lý do thực tế trên đều bị bác bỏ, thì ranh giới giữa khoa học và tâm linh bắt đầu bị xóa nhòa. Những người theo chủ nghĩa siêu nhiên đã đưa ra một giả thuyết điên rồ nhưng đầy ám ảnh. Hòn đảo Roanoke chính là một tam giác quỷ trên cạn, một nút thắt không gian thời gian. Toàn bộ thuộc địa đã vô tình bước qua một cánh cổng ranh giới, dịch chuyển sang một chiều không gian khác và bị mắc kẹt vĩnh viễn trong màn sương mù cổ xưa. Họ vẫn ở đó, ngay bên chúng ta, vẫn đi lại trong ngôi làng đó, nhưng ở một tần số khác mà mắt thường không bao giờ nhìn thấy được. Sự thật là gì? Câu trả lời đã bị chôn vùi vĩnh viễn vào cát bụi của quá khứ. Lời nguyền về chữ Groton vẫn sẽ là một dấu hỏi lớn thách thức nhân loại. Còn bạn tin vào giả thuyết nào?